Người Việt có một linh vật tổ tiên, nhưng 90% chúng ta chưa bao giờ nhìn thấy. Câu nói ấy, khi bạn nghe lần đầu, giống như một lời thách thức. Một cái gì đó khơi dậy trong sâu thẳm mỗi người, một cảm giác vừa quen, vừa lạ, vừa như chạm vào ký ức mơ hồ nào đó từ quá khứ rất xa của dân tộc. Chúng ta lớn lên với hình ảnh rồng bay, phượng múa, voi chiến, ngựa sắt. Nhưng ít ai biết rằng, tổ tiên Lạc Việt đã đặt một linh vật khác lên hàng tối thượng. Không phải rồng, không phải phượng, mà là chim lạc, biểu tượng từng đại diện cho sức mạnh, niềm tin và tinh túy của người Việt cổ. Vậy tại sao cả một dân tộc lại quên đi linh vật tổ tiên của chính mình? Ai đã khiến chim lạc biến mất khỏi đền miếu, khỏi đình làng, khỏi cả ký ức văn hóa suốt hơn 2.000 năm? Và điều gì ẩn giấu sau hình dáng kỳ lạ ấy trên trống đồng, với cái mỏ dài, chiếc mào dựng ngược, đôi cánh như đang hướng lên trời? Tại sao tổ tiên chúng ta lại khắc nó lên thứ vật linh thiêng nhất của mình, nhưng rồi không truyền lại bất kỳ thiêng tích hay thần thoại nào? Câu chuyện này có lẽ bắt đầu từ một nơi rất xa trong thời gian, khi nước Việt còn chưa có tên, khi những bộ lạc sống ven sông suối, những cánh đồng ngập nước và những cánh rừng mù sương của vùng Đông Nam Á. Đó là thời kỳ mà con người nhìn thiên nhiên bằng sự kính sợ và tri ân. Mỗi tộc người đều chọn cho mình một vật làm tổ vật, một linh vật để xác định nguồn gốc chung, để cùng thờ phụng, cùng gắn kết. Người Đông Sơn, theo nhiều giả thuyết, đã chọn chim nước, một loài chim có thể đi giữa hai cõi. Cõi nước của đời sống nông nghiệp và cõi trời của những khát vọng tâm linh. Nhưng chim lạc không giống bất kỳ loài chim nào ta thấy ngày nay. Nó không phải sếu, cũng không hẳn là cò. Một số nhà khảo cổ học cho rằng nó có đặc điểm của chim nước, chim biển, thậm chí có nét giống loài vừa bay vừa bơi được. Có người nói đó là hình ảnh tượng trưng của thần mặt trời. Có người tin nó là biểu tượng của thần nông nghiệp. Cũng có giả thuyết cho rằng người Việt cổ đơn giản chỉ chọn hình dáng mạnh mẽ của sếu để làm linh vật. Nhưng dù là giả thuyết nào, tất cả đều thống nhất ở một điều. Chim lạc từng là biểu tượng thiêng nhất của tổ tiên chúng ta. Vậy điều gì đã khiến nó biến mất? Để hiểu được điều đó, ta phải quay lại thời điểm nước Việt rơi vào tầng tầng lớp lớp các cuộc Bắc thuộc. Hơn 1.000 năm bị đồng hóa, rất nhiều biểu tượng gốc của người Việt bị thay thế bằng hình tượng vay mượn từ phương Bắc. Nhiều đình làng chuyển từ việc thờ tổ vật sang thờ thành hoàng theo sắc phong, mà hình tượng rồng, phượng, kỳ lân cũng dần len vào văn hóa Việt trong thời Lý Trần, Lê Nguyễn. Trong quá trình ấy, chim lạc dần mờ nhạt, không còn được tạo tác, không còn được nhắc đến trong tín ngưỡng dân gian và cũng không được ghi chép bằng chữ viết vì người Việt cổ thời ấy chưa có hệ thống chữ viết ổn định. Mọi thứ chỉ còn lại trên trống đồng. Nhưng một biểu tượng thiêng liêng không thể biến mất hoàn toàn nếu không có lý do sâu xa hơn. Một số nhà nghiên cứu văn hóa dân gian nói rằng chim lạc biến mất vì chính sự thay đổi trong đời sống môi trường. Khi người Việt mở rộng sinh sống lên vùng núi, vùng trung du, khi lúa nước dần ổn định và khi những loài chim nước từng rất phổ biến ở đồng bằng bị ảnh hưởng bởi thay đổi khí hậu và địa mạo, biểu tượng chim cũng mất đi tính gần gũi thiêng liêng mà nó từng có. Cũng có giả thuyết cho rằng chim lạc không chỉ là biểu tượng mà còn là vật tổ của một tộc người cụ thể, có thể là Lạc Việt hoặc một phân nhóm nào đó trong cư dân Đông Sơn. Và khi tộc người này hòa trộn vào dòng chảy dân cư, biểu tượng tổ vật của họ cũng biến mất theo. Và rồi, theo thời gian, chim lạc trở thành một bí ẩn. Một hình dáng bị hiểu sai, bị gọi sai, bị cắt nghĩa sai. Người Pháp khi khai quật trống đồng đặt tên nó là lạc bird theo tên Lạc Việt, và từ đó người Việt mới bắt đầu gọi nó bằng cái tên chim lạc. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, nếu chim lạc thực sự là linh vật tổ tiên, tại sao không còn bất kỳ thần thoại nào kể về nó? Tại sao không có đền thờ, không có lễ hội, không có nơi thờ phụng, không có người gọi tên nó trong suốt hàng nghìn năm? Có thể câu trả lời nằm ngay trong chính hình dáng của biểu tượng, thứ mà tổ tiên đã cố tình để lại như một lời nhắn gửi. Hãy nhìn vào tư thế chim lạc trên trống đồng. Nó luôn giang cánh hướng lên trời, đầu ngẩng cao, chân duỗi dài như đang bước đi giữa không trung. Có phải đây là biểu tượng của một loài chim đang hóa thần? Hay đó là biểu tượng của tổ tiên Lạc Việt? Những người tin rằng linh hồn họ sau khi mất sẽ hóa thành chim, bay về trời, tìm đến mặt trời, tìm đến nơi họ tin là cõi của các đấng siêu nhiên. Không ai biết chắc.
Nhưng một điều chắc chắn là sự biến mất của chim lạc không phải là sự lãng quên ngẫu nhiên. Nó là kết quả của hàng nghìn năm biến động văn hóa, chiến tranh, đồng hóa và đổi thay tín ngưỡng. Thế nhưng, điều kỳ lạ là, dù biến mất khỏi đời sống tín ngưỡng, chim lạc vẫn sống sót theo một cách khác. Nó tồn tại trên thứ vật thiêng nhất mà người Việt cổ để lại, trống đồng Đông Sơn. Trống đồng không phải chỉ là nhạc cụ, nó là biên niên sử không lời. Từng đường nét, từng vòng tròn, từng hình người, từng con chim, tất cả đều là ký hiệu của một nền văn minh tinh tế, phát triển và đầy bí ẩn. Và chim lạc là hình ảnh xuất hiện nhiều nhất trên đó. Phải chăng tổ tiên cố ý để nó ở đó, như để nói rằng, dù thời gian có làm mờ mọi thứ, biểu tượng này phải còn. Dù lịch sử có đổi thay, linh vật này không được mất. Dù dân tộc có bị đồng hóa, bị xâm lược, vẫn phải nhớ nguồn cội của mình. Vậy, chim lạc rốt cuộc là gì? Là sếu đầu đỏ? Là diệc? Là loài chim của sông nước? Hay là một linh vật thuần Việt không giống bất cứ loài nào ngoài đời thật? Có thể nó là tất cả. Cũng có thể nó chỉ là biểu tượng của một khát vọng vươn lên, bay lên, thoát khỏi bóng tối của đất đai ngập nước, để tìm đến ánh sáng của mặt trời. Bạn nghĩ sao? Có phải chim chỉ là chim, hay nó là một phần linh hồn của tổ tiên chúng ta? Ngày nay, khi nhìn lại lịch sử, khi đọc lại những đường nét trên trống đồng, nhiều người đã bắt đầu nhận ra rằng chim lạc chính là biểu tượng gốc của người Việt. Không màu mè, không dữ tợn, không vay mượn, mà rất mộc mạc, rất tinh tế, rất gần với đời sống thật của cư dân lúa nước. Và khi hiểu được điều đó, ta mới thấy tiếc. Một biểu tượng từng thiêng liêng đến thế mà chúng ta suýt chút nữa đã đánh mất hoàn toàn. Nhưng mọi câu chuyện về nguồn gốc đều cần có người kể lại. Và nếu bạn đang xem video này, có lẽ bạn cũng như tôi, muốn tìm lại những mảnh ghép thất lạc của văn hóa Việt, muốn hiểu sâu hơn về tổ tiên mình, muốn biết rằng bản sắc của một dân tộc không chỉ nằm trong những gì ta thấy hôm nay, mà còn nằm ở những gì đã bị chôn vùi, bị lãng quên. Nếu bạn muốn tiếp tục hành trình giải mã biểu tượng Việt, các linh vật thất truyền, những truyền thuyết ít người biết và những bí ẩn văn hóa bị che khuất hàng nghìn năm, hãy follow và subscribe kênh để không bỏ lỡ những tập tiếp theo. Bạn và tôi, chúng ta sẽ cùng nhau ghép lại câu chuyện còn dang dở của dân tộc này. Hẹn gặp bạn trong video kế tiếp.